Hello guys, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Go của mình. Và trong video của ngày hôm nay, mình sẽ mang đến cho các bạn các trận đánh Go Battle League thuộc khuôn khổ giải Master League Premier Cup với một MVP team đó chính là Rhyperior Delete. Backline sẽ là sự hỗ trợ của Gyarados và Anhalab. Đây sẽ là một team mà chúng ta sẽ có Rhyperior Delete sẽ là tương đối mạnh với meta ở giải đấu này trong hiện tại. Cụ thể, nếu chúng ta nói về những league khó, có thể suy nghĩ rằng đó chính là Dragonite, Waterfall Gyarados. Tuy nhiên, những Pokemon này thì ở backline chúng ta có những Pokemon có thể cover tốt như là Dragon Breath, Gyarados hoặc là Iceburn Anhalab. Đặc biệt nếu như Dragonite Delete thì chúng ta có thể swap ngay sang Anhalab bởi vì Pokemon này của chúng ta đi đòn Iceburn có thể đánh double super Fairy lên trên Dragonite. Và trong kèo có shield thì Dragonite cũng phải down một shield để có thể win được matchup này. Còn đối với Gyarados thì mình quyết định đi mua Dragon Breath thay vì đòn Waterfall, và chặt mua thì mình đi chọn đòn Crunch thay cho Outrage để có thể cover được với các matchup như là Metagross, hoặc là có thể ra chặt mua một cách nhanh hơn. Rhyperior Delete thì mình sẽ quyết định chọn mua Mudslap và Rockbreaker. Đây sẽ là bộ chặt mua mà gần như có thể one shot tất cả những Pokemon hệ bay có trong giải đấu lần này, và thậm chí trong những kèo neutral thì Rockbreaker cũng sẽ là một move cực kỳ mạnh để chúng ta có thể flip matchup nếu như đối phương chủ quan không siêu. Breaking Swine cũng sẽ là một move cực kỳ lợi hại cho Rhyperior trong các kèo mà chúng ta cần phải bay siêu. Ví dụ như đối phương của chúng ta còn 1 đến 2 siêu mà chúng ta đang bị down siêu, hoặc là tình huống khẩn cấp cần phải bay siêu đối phương, thì Breaking Swine cũng sẽ là một move mà các bạn cần có thể lưu tâm tới. Cụ thể các trận đánh của chúng ta trong ngày hôm nay sẽ diễn ra như thế nào, có điều gì đặc biệt và hấp dẫn, mình mời các bạn đi vào nội dung chính của ngày hôm nay nào. Ở trận đấu đầu tiên chúng ta có Rhyperior Delete đối đầu với Florges. Đây là một Pokemon hệ tiên tương đối là phổ biến ở giải Premier Cup Master League lần này. Và với việc chúng ta đi đòn Rockbreaker thì đây sẽ là một lợi thế không hề nhỏ cho Rhyperior có thể giành được lợi thế league. Mình đã siêu đòn Disarming Void đầu tiên từ Florges và sau đó phản công lại với đòn Rockbreaker. Rhyperior ngoài ra cũng là một Pokemon tương đối là trâu bò, do đó chúng ta cũng không cần phải quá lo ngại về việc siêu các chọn move từ Florges. Và đây chính là Moonblast. Như các bạn thấy, Moonblast là một trong những move mạnh nhất ở Master League Premier Cup lần này, nhưng cũng không quay được qua được quá nhiều tổn thương cho Rhyperior. Pokemon thứ hai của đối phương chính là Gultra, cũng là một Pokemon rồng mới xuất hiện ở trong giải Premier Cup gần đây. Đây cũng sẽ là một Pokemon rồng tương đối là mạnh và có độ trâu bò khá ok. Tuy nhiên, so với Rhyperior thì chúng ta có các đòn Breaking Swine có thể gây ra tổn thương nhiều hơn so cho đối thủ, do đó đối phương bắt buộc phải đao một sự để chặn một trong hai đòn Breaking Swine. Và sau khi Rhyperior bị hạ gục thì mình quyết định tung Anhalab vào. Anhalab là một Pokemon cũng tương đối là trâu ở giải Master League, và đối phương không biết ở backline có Pokemon nào, nhưng họ đã quyết định đầu hàng cốt game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Anhalab Delete. Đây sẽ là một league tương đối khó và ngay lập tức mình đã bắt buộc phải swap sang Gyarados của đối phương. Đã có một câu trả lời tuyệt vời cho tình huống này, đó chính là Primarina. Primarina là một Pokemon mang hệ tiên và nước. Tuy Pokemon này chưa được update vô Hydro Cannon, tuy nhiên ở giải Master League vẫn là một con quái vật thật sự là mạnh. Các đòn charm kèm theo đó là bộ sạc mua Disarming Void. Thay vào đó, nếu như các bạn không đi charm thì có thể lựa chọn đi mua Waterfall thay vì charm để có thể đánh lên các kèo như là Rhyperior, Escadrille. Sau khi Gyarados bị hạ gục, mình đã quay trở lại với Rhyperior và Primarina chỉ tung một đòn Disarming Void. Mình ngay lập tức swap sang Anhalab để đấu kèo Mirror, và ở backline đối phương đã có Togekiss, một team hoàn toàn counter toàn tập team của mình, do đó mình bắt buộc phải surrender. Game đấu tiếp theo chúng ta có Primarina Delete. Đây không phải là một league để cho Rhyperior. Đối phương chúng ta chơi cực kỳ tốt khi catch được đòn Rockbreaker lên trên của Ursaluna. Ursaluna là một Pokemon cũng tương đối là trâu ở giải Master League Premier Cup. Tuy nhiên các đòn Tackle không gây ra được quá nhiều tổn thương lên trên Anhalab, và Pokemon của chúng ta hoàn toàn có thể xung trận vào farm trao Ursaluna để có rất nhiều năng lượng đánh lên trên Primarina khi Pokemon này quay trở lại.
Primariner quay trở lại và mình quyết định bay shield đối phương bởi đòn Iceburn. Iceburn đến từ phía Anahalat đã thành công lấy được shield đầu tiên từ Primariner, và sau đó mình đã quyết định tung đòn Shadow Ball để có thể hoặc là lấy shield cuối cùng hoặc là đưa Primariner vào trong hero rank mà chúng ta dễ dàng farm town. Đối phương đã mắc sai lầm khi quyết định thả Chapmu ngay trong tình huống này. Disarmable tuy KO được Anahalat, tuy nhiên chúng ta vẫn còn một Pokemon mạnh khác, đó chính là Gyarados, hoàn toàn làm chủ được cuộc chơi trong kèo đấu matchup với Pokemon cuối cùng của đối phương là Rhyperior. Aqua Tail, chỉ việc một đòn Aqua Tail trúng đích là Gyarados sẽ giành được chiến thắng, và với việc đánh up high shield, đối phương cũng giống là đồng thải bỏ cuộc. Tiếp theo chúng ta có một league khó, đó là Togekiss, và công việc của mình đó là bắt buộc phải bay shield thành công Togekiss để có thể giành được lợi thế ở trong matchup này. Breaking Swine đến từ Rhyperior đã thành công debuff Togekiss và đồng thời lấy được shield đầu tiên thành công từ Pokemon này. Ở đòn Chapmu thứ hai mình quyết định tung ra Rock Breaker, tuy nhiên đối phương đã chơi cực kỳ hay khi catch được Chapmu này lên trên của Garchomp. Và Garchomp, một Pokemon rồng rất trâu, rất mạnh ở Master League Premier Cup, hoàn toàn có thể tranh được những đòn Dragon Breath từ Gyarados, và đòn Outrage đã lấy được shield đầu tiên của mình. Togekiss quay trở lại, và trong tình huống này để có thể giành được lợi thế thì mình bắt buộc phải timing cực kỳ tốt. Và chỉ việc một nhịp lỡ bởi vì game lag đã làm có lẽ là sẽ lấy đi game đấu này của mình. Những nỗi vặt vãnh này vẫn xảy ra rất thường xuyên trong những game đấu ngày hôm nay, và nếu như không có sự cố lag vừa rồi diễn ra thì mình chắc chắn có thể đạt được thêm được một đòn Aqua Tail. Nhưng ở backline của đối phương vẫn còn đó là một Pokemon mạnh khác, đó chính là Gholdengo. Mình quyết định tung đòn Breaking Swine để hy vọng có thể thành công giảm được sức phòng thủ tấn công của Pokemon này, và đồng thời đối phương của mình đã bắt buộc phải shield. Mình quyết định no shield cho Rhyperior và sẽ chơi tóc tay trong game đấu này với Anahalat. Gholdengo không phải là một Pokemon quá trâu bò, như các bạn thấy các đòn counter là resisted, tuy nhiên vẫn gây ra một lượng đêm cực kỳ lớn, và Anahalat trong hero rank này hoàn toàn có thể tranh được một đòn Shadow Ball tương đối dễ dàng. Mình quyết định tung ra một đòn Iceburn để hy vọng rằng có thể hạ gục được Gholdengo, tuy nhiên mình đã không thành công và Togekiss quay trở lại. Mình lập tức tung thêm một đòn Iceburn nữa, và Iceburn đã dễ dàng hạ gục được Togekiss. Liệu Anahalat có thể phanh trao được Gholdengo? Vâng, như vậy là chúng ta đã có một matchup flip cực kỳ ngoạn mục để giành được chiến thắng very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Metagross, một league tương đối là cân bằng, cả hai Pokemon đều có thể đánh super effective lên nhau. Tuy nhiên một ít lợi thế sẽ thuộc về Metagross, bởi vì các Chapmu của Pokemon này có thể đánh super effective, trong khi Rhyperior sẽ không gây ra đêm quá lớn đối với Chapmu. Sau khi đòn Breaking Swine đi trúng đích, mình đã ngay lập tức swap sang Gyarados để catch đòn Meteor Mask. Mình đã không thành công bởi vì đối phương đã tung ra Pokemon thứ hai của họ, đó chính là Goodra. Goodra có thể đi Thunder Punch, như đó mình đã phải down shield, và để chính xác vào đòn Thunder Punch, Gyarados sau khi shield hoàn toàn có thể farm out Goodra để có rất nhiều năng lượng. Không biết Pokemon cuối cùng của đối phương sẽ là gì, hay là họ sẽ quay trở lại với Metagross đây. Vâng, như vậy là đối phương đã tung ra Pokemon cuối cùng của họ, đó chính là Dragonite. Dragonite trong matchup với Gyarados, nếu như chúng ta có thể kiểm soát năng lượng tốt và tung ra các Chapmu chính xác thì hoàn toàn có thể giành được lợi thế trong matchup này, và đòn Aqua Tail đã lấy được shield từ Dragonite rất tốt. Mình quyết định quay trở lại với Rhyperior. Mình cho rằng đây không phải một lựa chọn sáng suốt, mình nên quay trở lại với Anahalat thì tốt hơn, bởi vì như các bạn đã thấy Metagross vẫn còn rất nhiều năng lượng, Dragonite vẫn còn tương đối khỏe, và Anahalat của mình bắt buộc phải tranh được một đòn Meteor Mask, và mình cho rằng ở trong hero rank này thì một đòn Meteor Mask là quá mạnh để có thể đưa Anahalat vào một tình huống mà phải đấu CMB với Dragonite, hoặc là Dragonite sẽ có được Chapmu trước Anahalat. Đúng như vậy, như vậy là Dragonite đã có được Chapmu trước Anahalat, và đòn Dragon Claws đến từ phía Dragonite đã dễ dàng KO Anahalat. Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta một lần nữa có Primarina Delete, và lần này Primarina của đối phương đi đòn Waterfalls. Đây sẽ là một matchup cực kỳ tệ cho Rhyperior, do đó mình đã bắt buộc swap sang Gyarados, và Gyarados hoàn toàn có thể tranh được một đòn Disarming Void từ Primarina.
Mình phản công lại với đòn Crunch, hy vọng có thể thành công giảm được sức phòng thủ của Primarina. Crunch đi trúng đích, tuy nhiên đối phương đã chơi cực kỳ hay khi quyết định swap sang Excadrill, và trong tình huống này Excadrill hoàn toàn win CMB Gyarados của mình quyết định đao siêu đầu tiên để chặn đòn Rock Slide để lấy được một siêu của Rhyperior, xin lỗi các bạn, lấy được siêu của Excadrill. Và trong tình huống này thì Excadrill bắt buộc phải tung ngay lập tức chặt move thứ hai để hạ gục được Gyarados. Dạo này mình đã không siêu, sau đó tung ra Anahalat để hy vọng rằng hoàn toàn counter farm down được con chuột thép này từ phía đối phương. Excadrill tung một đòn Durance và Anahalat của chúng ta chỉ còn lại khoảng 45% HP, giờ thì còn khoảng 40%. Có vẻ như Primarina sẽ quay trở lại. Không như vậy là đối phương đã tung ra Pokemon cuối cùng của họ, đó chính là Arcanine, một lựa chọn rất là spicy ở giải Master League Premier Cup lần này. Đòn Shadow Ball từ Anahalat đã đi trúng đích và mình đã quyết định swap ngay lập tức sang Rhyperior Snide, một đòn Mudslap và hạ gục được Arcanine. Đó sẽ là một lựa chọn thông minh, bởi vì với việc chỉ còn Primarina thì đối phương bắt buộc gần như phải siêu toàn bộ các sạc move của mình. Mình đã bay siêu thành công với Breaking Swine và tiếp tục một đòn Breaking Swine khác đến từ Rhyperior đã đưa Primarina vào trong Harang, và một đòn Ice Beam là quá đủ để KO Pokemon này. Ice Beam đến từ Anahalat đã KO được Primarina, giúp mình lật ngược được thế kèo trong game này một cách bằng một good game. Game đấu tiếp theo lại là một League Hard khác nữa, đó chính là Mammoth White. Mình ngay lập tức swap sang Gyarados, và trong matchup này thì Gyarados cũng không phải là có quá nhiều lợi thế, bởi vì chúng ta đi đòn Dragon Breath chứ không phải là Waterfall. Mình đã phải đao shield để chặn đòn Avalanche đầu tiên từ Mammoth White và phản công lại với đòn Aqua Tail. Aqua Tail lấy được shield đầu tiên từ Mammoth và đối phương dường như đã có thêm một sạc move khác. Tiếp tục là Avalanche đến từ Mammoth White và Gyarados mình còn quá ít HP, nhưng mình vẫn kịp thời tung ra thêm một đòn Crunch lên trên Pokemon vừa swap của đối phương, đó chính là Dragonite. Crunch không gây ra được quá nhiều damage, và trong tình huống này mình bắt buộc phải tung Rhyperior vào để tank một đòn Super Power từ Dragonite. Super Power đi trúng đích và mình phản công lại với đòn Breaking Swine. Với việc đã bị giảm sức phòng thủ bởi đòn Super Power thì Breaking Swine thực sự được KO D9 trong tình huống này. Tuy nhiên ở backline của đối phương vẫn còn đó một Pokemon mạnh khác, đó chính là Gyarados. Đây cũng là một team hoàn toàn counter tất cả ba Pokemon của mình. Và trong những tình huống như thế này thì có vẻ như chúng ta cũng không còn quá nhiều lựa chọn, không còn quá nhiều cửa chơi. Ở game đấu này thì mình quyết định đấu đến cùng và tung một đòn Shadow Ball đi trúng đích Gyarados. Mình đã shield được đòn Aqua Tail và mình tung một đòn Ice Beam để có thể hạ gục được Gyarados, hoặc là lấy được siêu cuối cùng của đối phương. Ice Beam lấy được siêu cuối cùng với Gyarados, và có vẻ như Gyarados của đối phương đã có sẵn một đòn Aqua Tail. Một đòn Mudslap của mình vẫn không thể KO được Gyarados, và Gyarados chỉ phải không lại với Aqua Tail để hạ gục được Rhyperior. Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Neutralix, đó chính là Avalux. Avalux cũng có thể đánh Super Party bởi các đòn Powder Snow kèm theo đó là Ice Wing hoặc là Avalanche. Và mình đã quyết định down shield để chặn đòn Ice Wing đầu tiên từ phía Avalux, sau đó phản công lại đối phương bởi đòn Breaking Swine để hy vọng có thể bay shield thành công Avalux. Breaking Swine thành công bay shield của Avalux, và trong tình huống này mình không cần phải shield Ice Wing thứ hai bởi vì đòn này không đủ để hạ gục được Rhyperior trong Harang này. Nhưng một đòn Rock Breaker đến từ Rhyperior là thừa sức để hạ gục được Avalux trong Harang này, và Rock Breaker đã hạ gục được Avalux cách dễ dàng. Pokemon cuối cùng của xin lỗi các bạn, Pokemon thứ hai của đối phương chính là Shadow Snorlax. Mình đã có một câu trả lời trong tình huống này, đó chính là Anahalat, và đối phương quyết định tung ra Pokemon cuối cùng của họ là Chandelure. Mình cũng đã có một hard counter khác cho team cho Pokemon này, đó chính là Gyarados. Gyarados hoàn toàn có thể tranh được một đòn Shadow Ball, tuy nhiên nếu như đây là Poltergeist thì mình cho rằng đòn này thừa sức để KO Gyarados, và mình đã siêu cực kỳ chính xác đòn Poltergeist, tạo điều kiện cho Gyarados farm và thực hiện một đòn Aqua Tail để hạ gục được Chandelure của đối phương. Nếu như Chandelure của đối phương đi đòn Shadow Ball và Flame Trap thay vì Poltergeist thì đây sẽ là một rắc rối không nhỏ cho team của mình. Snorlax quay trở lại, tuy nhiên Pokemon này không thể nào
đấu lại cả hai Pokemon của mình là Gyarados và Anahalat, và sau khi đòn Crunch thành công hạ được sức phòng thủ của Snorlax, mình quay trở lại với Anahalat để tung một đòn Ice Beam kết liễu game đấu này. Ice Beam từ Anahalat hạ gục được Snorlax để về chiến thắng cho mình trong game đấu này. Cuối game. Đó cũng chính là game đấu cuối cùng của chúng ta trong ngày hôm nay. Mình hy vọng rằng một team với Rhyperior Elite backline gồm có Gyarados và Anahalat sẽ giúp cho các bạn leo rank tốt trong những ngày cuối cùng mà Master League Diamond Cup còn tiếp diễn. Nếu như các bạn thích video này của mình, hãy để lại cho mình một like, một comment và đặc biệt là subscribe kênh Thunderstorm Pogo, đồng thời share các video của kênh rộng rãi hơn. Điều này sẽ tạo nên động lực của mình cho mình để trong những ngày sắp đến sẽ làm ra những video có chất lượng cao hơn gửi đến cho các bạn. Chào tạm biệt tất cả các bạn.